5 nét tướng của người phụ nữ giàu có sung sướng, càng già càng sung túc an nhàn. Trên gương mặt của phụ nữ giàu có, điều gì làm nên vẻ đẹp sang trọng và quý phái, không chỉ là nét duyên dáng và phong cách thời trang, mà còn là những đặc điểm tướng mạo độc đáo, thể hiện sự thành đạt và sung túc. Điều đó khiến cho vẻ ngoài của họ trở nên đặc biệt, thu hút và gây ấn tượng mạnh mẽ từ người đối diện. Hãy cùng khám phá và thảo luận về 5 nét tướng đặc trưng của phụ nữ giàu có, những người đã tạo dựng nên một cuộc sống sung túc an nhàn, dù tuổi càng già càng trở nên hiện hữu. Phụ nữ có mũi to. Nhân tướng học thực sự là một phần không thể thiếu trong văn hóa và tâm linh của người Việt. Theo quan điểm nhân tướng học, hình dạng của mũi có thể phản ánh tính cách và tương lai của một người. Điều này trở thành một phần quan trọng trong việc đánh giá tính cách và dự đoán vận mệnh của mỗi người. Về việc phụ nữ có đặc điểm mũi to, họ thường được cho là người có tinh thần tự chủ và quyết tâm cao. Trong công việc, họ có khả năng quản lý tài chính và mối quan hệ tình cảm tốt, và được xem là người hào phóng, tôn trọng đối tác. Tuy nhiên, cũng cần nhớ rằng nhân tướng học chỉ là một phần nhỏ trong việc đánh giá tính cách và phẩm chất của một người. Tính cách của mỗi người có thể phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác nhau và không nên chỉ dựa vào một đặc điểm vật lý nhất định để đánh giá. Theo quan điểm của nhân tướng học, hình dạng của mũi có thể phản ánh tính cách và tương lai của một người. Trong trường hợp của phụ nữ, đặc điểm mũi to, họ thường được đánh giá cao về tình duyên và sự quyến rũ. Họ có khả năng thu hút người khác và tạo nên một môi trường hạnh phúc trong gia đình. Tuy nhiên, chúng ta không nên chỉ nhìn vào một đặc điểm nhất định để đánh giá tính cách và phẩm chất của một người. Mỗi người có đặc điểm vật lý và tính cách riêng, cần xem xét toàn diện về tính cách và phẩm chất của mỗi người một cách công bằng. Nhân tướng học chỉ là một phần nhỏ trong việc đánh giá về con người. Nốt ruồi xung quanh mắt. Thực sự nốt ruồi trên khuôn mặt là một chủ đề rất thú vị và ám ảnh cho rất nhiều người Việt Nam. Trong văn hóa Việt Nam có rất nhiều quan điểm và truyền thống về việc nốt ruồi có thể ảnh hưởng đến vận mệnh và tính cách của một người. Theo sách tướng số, nốt ruồi có thể tác động lớn đến sự phát triển và cuộc sống của mỗi người. Nữ giới có nốt ruồi xung quanh mắt thường được coi là duyên tốt và hạnh phúc trong cuộc sống gia đình. Chúng thường được coi là biểu hiện của sự quyến rũ và may mắn trong tình cảm. Sự xuất hiện của nốt ruồi trên khuôn mặt cũng góp phần tạo nên vẻ đẹp và duyên dáng đặc biệt, từ đó phản ánh tính cách và sự thành công trong sự nghiệp của họ. Tuy nhiên, chúng ta cũng cần nhớ rằng sách tướng số chỉ là một phần nhỏ trong việc đánh giá con người và cuộc sống của họ. Không nên quá tin vào quan niệm này mà bỏ qua tính cách, nỗ lực và phẩm chất của mỗi người. Trong văn hóa Việt Nam, chúng ta tin rằng vận mệnh của mỗi người không chỉ phụ thuộc vào nét đẹp hình dáng bên ngoài, mà còn phụ thuộc vào tính cách, nỗ lực và phẩm chất của người đó. Tính cách và nhân phẩm bên trong đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng một cuộc sống hạnh phúc và thành công. Một người có thể có nét đẹp hiện hữu bên ngoài xuất sắc, nhưng nếu thiếu đi phẩm chất và lòng bao dung, họ cũng có thể gặp khó khăn trong cuộc sống. Tóm lại, trong văn hóa Việt Nam, chúng ta nên đánh giá con người và cuộc sống của họ từ một cách toàn diện, bao gồm cả tính cách, phẩm chất, chứ không chỉ dựa vào nét đẹp bên ngoài. Mặt tròn, môi đỏ. Theo quan điểm nhân tướng học, hình dạng khuôn mặt có thể phản ánh tính cách và tương lai của một người. Phụ nữ có khuôn mặt tròn thường được coi là biểu tượng của phúc hậu, biết giữ lòng kính trọng và vị thế cao hơn, ít khi gây tranh cãi hay tạo ra mâu thuẫn trong gia đình. Đi kèm với đó, theo những quan điểm nhân tướng học, đôi môi dày màu đỏ có thể biểu hiện sự thông minh và tài năng của phụ nữ. Điều này thể hiện làm cho người ta có quan điểm đúng về một người phụ nữ. Chúng ta nên nhớ rằng, nét đẹp không chỉ dựa vào hình thức bên ngoài, mà còn nằm ở tính cách, lòng hiếu khách, quyết tâm và nghị lực của mỗi người. Đó mới thực sự là nét đẹp toàn diện và cuộc sống hạnh phúc. Theo quan điểm nhân tướng học,
hình dạng khuôn mặt cũng như đặc điểm bên ngoài có thể phản ánh tính cách và tương lai của một người. Phụ nữ có khuôn mặt tròn và đôi môi dày màu đỏ thường được xem là biểu tượng của may mắn, sự giàu có và khả năng biến khó khăn thành cơ hội để thể hiện năng lực cá nhân. Ngoài ra, họ thường được cho là có sức khỏe tốt cũng như may mắn trong sự nghiệp và cuộc sống gia đình. Tuy nhiên, quan điểm này chỉ là một phần nhỏ trong việc đánh giá con người. Mỗi người có tính cách, lòng nhiệt thành và nỗ lực khác nhau, và không nên chỉ nhìn vào nét đẹp bên ngoài mà quên đi những phẩm chất tâm hồn bên trong. Gò má cao, tròn đầy. Quan niệm nhân tướng học vào cuộc sống của người Việt từ lâu và ảnh hưởng lớn đến lòng tin và tâm linh của người dân. Theo quan điểm nhân tướng học, hình dạng khuôn mặt bao gồm cả gò má có thể phản ánh tính cách và vận mệnh của một người. Theo quan điểm này, gò má được coi là một trong những dấu hiệu quan trọng để đánh giá định mệnh và tính cách của người phụ nữ. Mặc dù có quan điểm cho rằng gò má cao có thể là dấu hiệu sát dòng, nhưng nếu gò má cao nhọn hoặc hướng chọc vào mắt có thể gây ra sự nghiệp giảm sút và tính cách nóng nảy. Ngược lại, gò má cao và tròn đầy lại thể hiện sự phú quý và đảm đa, có thể được coi là biểu tượng của sự ổn định và giàu có. Tuy nhiên, cũng cần lưu ý rằng những quan điểm này chỉ là một phần nhỏ trong việc đánh giá con người và cuộc sống của họ. Mọi người có tính cách, phẩm chất và đóng góp xã hội khác nhau, không nên chỉ nhìn vào nét đẹp hình thức mà quên đi giá trị tâm hồn. Quan trọng nhất vẫn là tôn trọng và tin tưởng vào nỗ lực, khả năng của mỗi người, cũng như đánh giá họ dựa trên sự công bằng và đa chiều. Tính cách và tính phúc hậu của một người không chỉ phụ thuộc vào vẻ đẹp bên ngoài mà còn ẩn chứa trong phẩm chất và tâm hồn của họ. Trong văn hóa Việt Nam, quan niệm về sự may mắn và thành công đã được hình thành và duy trì từ lâu đời. Và theo đó, gò má và các đặc điểm trên khuôn mặt của người phụ nữ có thể được xem xét. Theo nhân tướng học, gò má cao và tròn có thể là biểu tượng của sự ổn định, phú quý, thì người phụ nữ có những đặc điểm này thường được coi là nền tảng chắc chắn và hỗ trợ đắc lực cho chồng. Cuộc sống hậu vận của họ cũng được xem là tươi sáng và giàu có. Họ thường không lo lắng quá nhiều về vấn đề tài chính, đặc biệt là hậu vận. Bạn có thể thấy rằng phụ nữ có nét đẹp như vậy thường tạo ra ấn tượng tích cực và thu hút sự quý trọng, hỗ trợ từ người khác. Tuy nhiên, chúng ta cũng cần nhớ rằng những quan điểm này không nên trở thành tiêu chuẩn duy nhất để đánh giá một người. Tính cách và lòng nhiệt thành của mỗi người đóng vai trò không thể phủ nhận trong việc xây dựng một cuộc sống hạnh phúc và thành công. Điều quan trọng vẫn là tôn trọng và đánh giá mỗi người dựa trên đánh giá tổng quan nhiều mặt. Phụ nữ hai cằm. Trong văn hóa Việt Nam, quan niệm về sự may mắn và thành công có thể xuất phát từ những đặc điểm nhân tướng của mỗi con người. Ngày nay, với sự phổ biến của tiêu chuẩn vi lai trong xã hội, nhiều người đánh giá cao vẻ đẹp của khuôn mặt có đường nét nhỏ gọn, khiến cho những phụ nữ có hai cằm có thể cảm thấy không tự tin về vẻ ngoại hình của mình. Tuy nhiên, theo quan điểm của nhân tướng học, đặc điểm này thường thể hiện sự nồng nàn trong tình cảm, sự thuận lợi trong cuộc sống gia đình. Nó có thể được xem là biểu hiện của sự giàu có theo tướng mạo của phụ nữ. Quan điểm nhân tướng học và tâm linh cổ truyền Việt Nam ảnh hưởng sâu rộng đến quan điểm về vẻ đẹp và vận mệnh của con người. Theo quan điểm cổ xưa, cằm được coi là nơi chứa đựng tài lộc và có ảnh hưởng đến vận mệnh của mỗi con người. Phụ nữ có đặc điểm hai cằm thường tượng trưng cho sự phong phú và giàu có. Đặc điểm này cũng có thể giúp chồng phát triển sự nghiệp, tạo ra sự thịnh vượng hơn. Những người phụ nữ này thường gặp phú quý và may mắn trong hậu vận của mình. Mặc dù quan điểm này có thể không được xem là khoa học, nhưng nó vẫn ảnh hưởng đến cách nghĩ và hành động của nhiều người. Tuy nhiên, chúng ta không nên đánh giá con người qua nét đẹp ngoại hình hay những quan niệm cổ truyền, mà cần cân nhắc và đánh giá mọi người từ nhiều khía cạnh khác nhau, bao gồm cả tính cách, phẩm chất và đóng góp của họ trong xã hội.
Điều quan trọng nhất vẫn là tôn trọng và tin tưởng vào nỗ lực, khả năng của mỗi người và đánh giá họ dựa trên nhiều yếu tố khác nhau. Trên hành trình tìm hiểu về nét đẹp của phụ nữ giàu có, chúng ta đã được chứng kiến những biểu hiện của sự thành công và sung túc, không chỉ qua diện mạo bề ngoài, mà còn qua những giá trị tinh thần và tri thức mà họ sở hữu. Bằng sự tự tin, sự thông thái và lòng nhân ái, họ đã tạo dựng lên cuộc sống đáng mơ ước, không chỉ cho bản thân mình mà còn cho những người xung quanh. Với những nét tướng đặc trưng của mình, phụ nữ giàu có không chỉ là biểu tượng của sự thành công về vật chất, mà còn là những người đem lại sự lan tỏa của niềm vui và hạnh phúc. Cuộc sống của họ không chỉ là một hành trình tìm kiếm vật chất, mà còn là hành trình khám phá giá trị đích thực của cuộc sống, sự hài lòng và bình yên trong tâm hồn. Cuối cùng, nhìn vào những nét tướng của phụ nữ giàu có, chúng ta nhận ra rằng sự thành công không chỉ là một điểm dừng cuối cùng mà còn là một hành trình không ngừng nghỉ, nơi mà chúng ta có thể trải nghiệm và hưởng thụ mọi khoảnh khắc của cuộc sống. Chính vì vậy, hãy học hỏi và lấy cảm hứng từ những người phụ nữ này, để mỗi người chúng ta đều có thể xây dựng lên một tương lai đầy hứa hẹn và thành công trọn vẹn.